Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Lục Lâm Uyên hỏi Ninh Tiêu Tiêu, lẽ nào nàng thật sự là tiên nữ trên trời sao? Ninh Tiêu Tiêu nghe thế thì ngơ ra rồi ngại ngùng bảo không. Không phải. Lục Lâm Uyên mỉm cười đứng dậy nói, ta hiểu rồi, nàng là người đến từ thế giới tương lai. Mà thế giới lần trước ta đi dạo trung tâm thương mại, ăn kem ngồi đu quay cùng nàng, mới là ngôi nhà thật sự của nàng. Ninh Tiêu Tiêu nghe thế thì giật mình hỏi, chàng đã biết từ sớm rồi sao? Lục Lâm Uyên đáp, ta và nàng ở bên nhau sớm chiều, nếu ngay cả mấy cái này cũng không biết làm sao có thể được xem là hiểu nàng được. Ninh Tiêu Tiêu nghe vậy thì đáp, nếu chàng đã biết hết rồi thì ta cũng nói tất cả mọi chuyện cho chàng biết vậy. Sau một hồi kể chuyện, Lục Lâm Uyên hỏi, cho nên trước kia xảy ra nhiều chuyện vô lý như thế đều là do nàng làm? Ninh Tiêu Tiêu gật đầu. Lục Lâm Uyên hỏi tiếp, cái lần đánh bại Đông Quốc Duy kia cũng là do nàng làm phải không? Tiêu Tiêu gật đầu đáp, bởi vì ta còn có thể thay đổi cốt truyện. Lục Lâm Uyên nói, thay đổi cốt truyện nói cứ như chúng ta đang sống trong một cuốn tiểu thuyết vậy. Ninh Tiêu Tiêu buồn bã hỏi, chàng đột nhiên biết mấy chuyện này, chàng không cảm thấy ta giống một con quái vật sao? Lục Lâm Uyên lắc đầu, nếu như nói nàng là quái vật vậy ta cũng chẳng phải thứ tốt lành gì. Nàng biết tại sao nàng làm ra mấy chuyện tìm đường chết kia trước mặt ta đều không trừng phạt nàng không? Biết tại sao chơi kéo búa bao ta luôn có thể thắng nàng không? Bởi vì từ trước đến nay ta đều có thể nghe thấy tiếng lòng của nàng. Nói rồi Lục Lâm Uyên hôn tay Ninh Tiêu Tiêu một cái. Nàng thấy thế thì đỏ mặt giật mình, ấy vậy mấy cái này cái kia ta nghĩ trong lòng. Lục Lâm Uyên gật đầu, ta đều nghe được hết. Ta cảm thấy nàng là người từ thế giới tương lai xuyên không đến đây, có thể thay ta dự đoán chuyện tương lai, cho nên muốn lợi dụng nàng để ổn định triều chính của ta, nhưng lúc ta thật sự thích nàng, mấy cái lợi dụng này đều không còn tồn tại nữa. Gần đây ta cũng không còn nghe thấy tiếng lòng của nàng nữa rồi, ta nghĩ chắc bởi vì chúng ta đã đủ yêu nhau, những năng lực này cũng không cần thiết nữa, nên nó mới biến mất. Ninh Tiêu Tiêu cười đáp, chắc là vậy, nhưng cô thầm nghĩ chắc là vì nguyên nhân mình thay đổi tệp file mới nhỉ. Lục Lâm Uyên tiếp tục hỏi, trước kia vì lợi dụng nàng mà lừa nàng lâu như thế là ta không đúng, hiện giờ ta chịu sửa lỗi làm người mới, không biết tiên nữ có thể cho ta một cơ hội hay không? Ninh Tiêu Tiêu đáp, không cho chàng cơ hội thì chàng làm thế nào? Kết hôn cũng kết hôn rồi, còn có thể ly hôn sao? Lục Lâm Uyên lên tiếng, lúc nãy nàng nói nàng có thể thay đổi chuyện xảy ra ở thế giới này, vậy ta cũng muốn sửa một chút. Ninh Tiêu Tiêu híp mắt hỏi, chàng muốn sửa gì? Lục Lâm Uyên đáp, ta nhớ nàng luôn nói trong lòng nàng hình tượng của ta là máu lạnh vô tình, bạo ngược không thể chịu nổi, còn nói ta là chó liếm, cái này ta không thích, ta muốn đổi hình tượng. Ninh Tiêu Tiêu nghĩ, đây là hình tượng trong sách lậu mà. Lục Lâm Uyên cười nói tiếp, đổi một cái liên quan đến nàng, đổi thành ta yêu nàng đến chết không ngừng. Ninh Tiêu Tiêu nghe thế thì đỏ mặt rồi đáp, được thôi, vậy ta sửa cho chàng ngay. Thế nhưng nàng thầm nghĩ, có điều ta sẽ không sửa thành cái này, ta không cần thông qua cách như vậy để chàng luôn yêu ta. Nàng vào không gian sửa, Lục Lâm Uyên, nam chính, hoàng đế, bạo quân, tên này mạng cứng, sống dai hơn cả con rùa. Nàng ấn lưu rồi thầm nghĩ, ta chỉ hy vọng chàng có thể luôn bình an khỏe mạnh. Trên xe ngựa đang đi thì phu xe mắng, đi, thằng nhóc ở đâu ra vậy, tránh sang một bên. Ninh Tiêu Tiêu thò đầu ra hỏi sao thế, thì thị vệ đáp, bẩm phu nhân, trên đường đột nhiên xuất hiện một đứa nhỏ chặn đường. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.